quay ra. Quay nãy giờ rồi. Rồi. Bây thử. Máy sau khi đã chỉnh xong thì cái tiếng nó đã ổn định và nó không có to như cái clip đợt đầu. Bây giờ mọi người nghe thử tiếng máy nhé. Rồi được rồi, tắt đi. Mẹ khéo là chết trong này.